Good morning, everybody. Today I have time to record the house. Today we can finish this house. It's sunny. Yeah, small house. 3 bedroom. Huge, like a big living room. See. Ừ. Chào mọi người nhé. Xin chào các bạn. Mấy ngày rồi tôi không làm video, nhưng mà ngày này tôi rảnh rảnh đi làm video cho các bạn coi. Nhà đây nhà 3 phòng đó. Đây kìa. Đây này trà xong, ngày này phải trà xong hết rồi. Đây. Để xong đó. Buổi sáng ở này 9 giờ kém mới đi làm rồi, hai đứa em này cho tới. Buổi sáng sớm. Đấy, coffee của mình đây. Coffee của mình đây. Tim một thân. Đó, hàng ngày mình uống cà phê đây thôi, tim một thân. Aku mệt nong nhom kê ha. Lang ngồi này, sang mình ạ. Kinh Suel sang râu này, nhịn nè. Karena mình dừng con rồi, sao dừng con rồi. Chạy dừng rồi này. Là gọi con này. Si trọc một đây là sẽ trọc con cho con này. Quay bên này nữa thì con này công ty thì mình rõ lô sang anh cũng có mình mày rõ xong kìa này khu ở đây cái này ở trong thì mình rõ rõ này tụi nó phải dăng tình cả dăng tình là chẳng được là tình yêu mình rồi yêu mình phải dừng này nhau này phải dừng này tụi tôi bóc lô này tại vì break nằm đây ta lăng ha phim ha lăng này quay ngoài thôi đấy. Có ngọ này, coi ngọ đi lê sau khi trà là trà đi lê mai scaffold con cái carang ông rõm này là vị kinh hay sao là tập đấy nhân để sẵn này này blog này này vệ sinh sọc ngon hơn này kì sọc đi giật lên này sọc ngon thằng prong là lỗ phong tình trạng nhà 3 phòng nữa 3 phòng nhà bếp này cái này nhà bếp là living room phòng khách này, phòng khách ở dưới thì nó đông lên trong này muốn cũng làm ở dưới basement
rảnh quay cho các bạn coi. Công việc mình làm nên mình kêu bóp ấy, mình kêu bóp máy, mình kêu máy có đẹp không? Mình kêu máy thôi. Còn ở trên như này, còn đinh á, đinh cái máy cái máy này đó. Để quay chạy cái tơ thôi. Sơ này đọc xong tối. Đưa em nó cho tới mình quay cho các bạn coi thôi. Thấy video như thế này mong các bạn chia sẻ và subscribe cho nhé kênh channel Nigeria Canada. Đừng quên giúp đỡ để có lực làm việc và làm thêm nhiều hơn nữa, động lực cho anh em mình, ba anh em mình nhé. Thôi. Everybody can do with me house. Don't forget subscribe and below comment. Yeah. We did like today is we final sanding. It's final sanding today. So we got 3 brothers and another brother is go back his job right now. He's doing the roofing. Right now we have 3 brothers. I just wait for 2 brothers coming. I'm coming first here. We got sanding everything today. Sanding everything. The house is a 3 bedroom and big living room. This house. So I put like number 10 first, and second coat is I put flat scene, you know, like 14 bulk. We use Columbia tool. It's beautiful. The screw too, we use nail box, you know, nail screw. Yeah, we have a box from a box, Columbia tool. Yeah, it's helping us a little bit. Yeah, very fast. When we work, we tap, then we let it dry, then we could buy the box, flat box, Columbia. Tool. So yeah, look, it's straight, it's nice. If everybody sees we did beautiful or no good, let us know, then, you know, comment and subscribe. Help us, let us have an energy to work and to know everybody, to share us, yeah, the word. Thank you. Don't forget subscribe and comment below. My video channel is Nigeria Canada. It's Nigeria Canada. So have a good day everybody. Thank you. See you again. Xin chào các bạn nhé. Tôi làm video đây mong các bạn chia sẻ và giúp đỡ cho 3 đứa anh em nhé. Làm công việc nhà này, làm cho bột trịch á, driver đây này, làm bột trịch á thì các bạn thấy rồi, hàng ngày mình làm á.
cuộc sống ở Canada này làm cực khổ, và đối với dễ đâu làm sống ở nước ngoài thì đâu có gì đâu, thì phải người cực khổ, phải chịu đi cài, phải chịu lạnh ướt. Vậy mới có đồng tiền, mới có cơm ăn chứ, mới có thì áo mặc chứ. Thì các bạn đừng nghĩ là sống lớn nước ngoài thì có tiền, sống ở nước ngoài thì sướng, nhưng mà đâu có nghĩ vậy đâu. Thì sống nước ngoài thì dễ hơn, nhưng mà làm việc thôi, cứ cái đi làm thì mới có tiền. Mong các bạn chia sẻ và ủng hộ cho kênh Nigeria Canada, thì subscribe cho kênh Nigeria Canada. Ok. Đó. Mình mong các bạn vui vẻ và sống bình yên, và sống hạnh phúc bên gia đình và họ hàng và bạn bè trong hàng ngày, và vui vẻ tốt đẹp. Ok. Có cũng biết năng yang tươi ta rồi mà ai lên mình sang cọ và gửi cô vô nhục ác lên mình do mak bro udah do ya hiu dan chẳng mau perang jua mau nan erai nomor ko erai dan chẳng erai do biết pinta ko ni ka biết yang baik men dan ko wujud video nên buộc lại pinta panap từng bye bye.